xe ô tô được trang bị nhiều hệ thống điện tử rất phức tạp. Các hệ thống này nhằm giúp cho chiếc xe ô tô ngày nay thông minh hơn và dễ dàng điều khiển hơn. Nhưng cũng chính điều này đã gây ra rất nhiều khó khăn cho những người thợ trong quá trình học nghề và làm nghề. Những chi tiết tinh vi trên ô tô rất khó, đòi hỏi người học phải có sự logic và không ngừng học hỏi để có thể theo đuổi được nghề. Nếu bạn là người chưa từng tiếp xúc với ô tô thì khóa điện ô tô sẽ giúp các bạn có cái nhìn tổng quát nhất về ô tô. Chương trình đào tạo nghề điện ô tô được chia làm 2 phần chính. Phần đầu tiên là phần điện tử cơ bản. Học viên được học về dòng điện, điện áp, công suất, hiểu được khái niệm ý nghĩa vật lý, ký hiệu đơn vị đo, nắm rõ và phân biệt các linh kiện điện tử, điện trở, tụ điện, cuộn dây, biến áp, diode, bóng bán dẫn. Biết cách sử dụng đồng hồ vạn năng, kiểm tra mạch điện cơ bản, mạch điện khuếch đại, mạch dao động, cách hàn hút IC. Phần thứ hai là chuyên ngành điện ô tô. Học viên được học song song lý thuyết và thực hành toàn bộ hệ thống điện trên xe, bao gồm hệ thống mạch chiếu sáng, hệ thống mạch còi, mạch tín hiệu, hệ thống đèn báo cánh cửa, lên kính, xuống kính, khóa cửa tự động, hệ thống các cảm biến trên động cơ có báo tín hiệu về ECU, cảm biến bơm ga, cảm biến chân không, cảm biến nhiệt độ gió, mô tô bước, hệ thống điện mạch relay cầu trì, điện mạch phun xăng điện tử, điện mạch điều hòa. Lịch học lớp điện ô tô là cả ngày, từ thứ 2 đến thứ 6 hàng tuần. Trên đây là một số thông tin giúp các bạn có cái nhìn rõ hơn về khóa học điện ô tô. Để được tư vấn khóa học cụ thể nhất, các bạn liên hệ ngay số hotline 0911 587 588 để được hỗ trợ. Xin trân trọng cảm ơn.